Nữ chiến sĩ gìn giữ hòa bình biểu tượng của ý chí và kỷ luật trong không khí trang nghiêm kỷ niệm 50 năm thống nhất đất nước. Khối nữ chiến sĩ gìn giữ hòa bình luyện tập điều lệnh đội ngũ với khí thế hào hùng. Dưới cái nắng rực rỡ, từng bước chân của họ dứt khoát, từng cử chỉ đều chuẩn mực, thể hiện tinh thần kỷ luật và sức mạnh của người phụ nữ Việt Nam trong quân ngũ. Không chỉ mang trên vai nhiệm vụ cao cả là góp phần bảo vệ hòa bình quốc tế, họ còn là hình ảnh tiêu biểu cho sự kiên cường, bản lĩnh và trí tuệ của phụ nữ Việt Nam thời đại mới. Dáng đứng hiên ngang, ánh mắt kiên định, đội hình chỉnh tề của các nữ chiến sĩ như một lời khẳng định về sức mạnh, lòng trung thành và tinh thần sẵn sàng cống hiến vì hòa bình, vì Tổ quốc thân yêu.